Mọi người nhìn cái dáng vẻ hớt hải này xem, đại ca vẹt xám đang nhảy phát xuống, mỏ ngậm chặt chiếc muỗng rồi xoảng quăng ngay vào ly. Nhìn thì tưởng ông tướng này đang phá phách đòi uống trà của chủ, nhưng thực ra đang biểu tình đòi ăn thức ăn và nước uống, trà thảo mộc chuyên dụng cho vẹt đấy. Cái nết ăn uống sang chảnh thế này thì ai mà chịu nổi. Nghịch ngợm và thông minh là thế, nhưng mà mọi người chú ến đến phần lông trước ngực của chú vẹt này không? Nó đã bị vắt trụi lủi rồi. Đây không phải là do nó thay lông đâu, mà là do chính chú vẹt này đã tự tay nhổ sạch lông của chính mình. Tại sao một chú vẹt lại được cưng chiều, ăn ngon mặc đẹp thế này lại rơi vào trạng thái tự ngược đãi bản thân kinh khủng đến như vậy? Mời mọi người xem những video tiếp theo nha.